Hello mọi người, nhà mình vừa có chuyến đi Hồng Kông tự túc vào tháng 3 vừa rồi. Và đây sẽ là một clip chia sẻ tất tần tật những thứ mình đã chuẩn bị trước chuyến đi, như chi phí, lịch trình và cả kinh nghiệm mà mình đã có sau chuyến đi nữa. Nếu mọi người cũng đang tìm hiểu thông tin cho chuyến du lịch sắp tới thì có thể tham khảo clip này của mình nhé. Mình sẽ chia sẻ xen kẽ với việc đi chơi nên mọi người chịu khó xem hết clip nha. Hello mọi người, mình đã đang có mặt ở sân bay rồi đây. Trời ơi, đông quá mọi người ơi. Việc quan trọng đầu tiên vẫn là xin visa. Theo như mình thấy thì visa Hồng Kông không quá khó nếu mọi người đã từng đi một vài nước và đã có kinh nghiệm xin visa trước đấy. Tuy nhiên thời gian duyệt hồ sơ khá là lâu so với các nước khác nên mọi người cũng cần cân nhắc thời gian xin sớm để không ảnh hưởng đến lịch trình của mình nhé. Theo như mình tham khảo thì mất ít nhất khoảng 3 tuần mọi người sẽ nhận được thư phản hồi, nhưng có những người cũng phải đợi đến tận 2-3 tháng sau thì mới biết kết quả. Vậy nên nếu sau 3 tuần mà chưa thấy gì thì mọi người có thể gửi mail giùm họ nhé. Vì visa Hồng Kông là e-visa, vậy cho nên sau khi có kết quả họ sẽ gửi mail cho mình. Và mọi người có thể lưu cái ảnh đó ở trên điện thoại hoặc là in ra tờ giấy A4 cũng được nhé. Gia đình mình thì tự xin hoàn toàn chứ không thuê qua dịch vụ và giá nộp visa là 330 đô la Hồng Kông cho một người. Ngoài ra thì mình còn thuê phòng công chứng để dịch thuật hồ sơ giúp mình khoảng 70-80k một tờ. Còn nếu không cảm thấy yên tâm và chắc chắn về hồ sơ thì mọi người có thể xin qua các bên dịch vụ. Mình tham khảo thì giá thường khoảng 2-4 triệu một người. Chi tiết những thứ cần nộp thì mình sẽ để link ở dưới phần mô tả nha. Về phần vé máy bay thì nhà mình đặt thẳng trên website của hãng Cathay Pacific. Mình đặt trước 1 tháng và săn được giá tầm 5.200.000 một người, đã có 23kg hành lý ký gửi và 7kg hành lý xách tay. Máy bay rất rộng, chỗ ngồi thoải mái, giờ bay đẹp mà lại có sẵn một suất ăn luôn. Thời gian bay từ Hà Nội sang Hồng Kông thì chỉ khoảng 2 tiếng thôi. Trước khi bay sang đây thì nhà mình đã mua SIM ở Việt Nam. Mọi người có thể mua SIM vật lý hoặc eSIM. Và sang bên này thì ngoại trừ TikTok ra, các nền tảng mạng xã hội khác đều có thể vào được thoải mái. Nếu mọi người mua SIM du lịch thì sẽ chỉ có data để sử dụng mạng thôi, còn phải mua SIM nội địa thì mới có số điện thoại nhé. Mình sẽ để link mua và thông tin liên hệ của người bán cho mọi người ở dưới nhé. Những lần đi du lịch nước ngoài gần đây thì nhà mình đều mua của shop này. Mình đã so sánh giá thì giá nhà họ khá là hợp lý và lần nào mình sử dụng cũng rất là ổn định. Trời ơi, mọi người đi hết rồi, cái tụi mày chụp hình á, còn đúng vali nhà tôi luôn. Mọi người ơi, vừa ra khỏi cái cửa nhập cảnh các thứ ấy, đi ra ngay ngoài luôn là cái chỗ mua vé tàu để đi vào thành phố nha. Phương tiện di chuyển thì nhà mình đi chủ yếu là tàu điện MTR, xe buýt 2 tầng và thỉnh thoảng là Uber nữa. Hồng Kông cũng nhỏ nên di chuyển nhanh và rất là tiện. Mình đã đổi tiền trước khi sang đây và tỷ giá là khoảng 3.500 một đô la nha. Cả nhà mình vừa mới lên Uber xong, mình thấy là mình hơi bị đi vòng một xíu. Thấy mọi người cứ đi thẳng ra ngoài thôi là sẽ có chỗ bắt taxi các thứ ấy, là sẽ bắt được xe. Mình đi theo cái hướng dẫn ở trên TikTok, trời ơi, và nó đi lòng vòng dã man. Lần này thì bọn mình chọn đi Uber bởi vì nhà mình có 2 người lớn, 1 trẻ em và khá là nhiều hành lý. Nếu mà đi tàu thì sẽ hết tầm khoảng 250 đô Hồng Kông, còn đi Uber thì hết khoảng 300 đô. Mà tàu thì chỉ về được đến ga Cửu Long thôi, sau đó thì sẽ phải kéo vali để đi tìm khách sạn nữa. Thế thì mình thấy hơi mất công ấy, mà cái số tiền thì không chênh nhau lắm. Bọn mình đã đến khách sạn rồi đây. Đây là một khách sạn khá là được khen ở trong khu Tiên Sa Thủy. Đi vào đi con. Đây là khách sạn mà kiểu có robot rồi, kiểu gọi là khách sạn công nghệ đó. Đây là những thứ mà sẽ không có sẵn trong phòng mà sẽ phải mua ở dưới này nha. Khách sạn 3 đêm đầu của mình ở Tiêm Sa Thủy là Oasis Avenue. Mình cũng xác định trước là Hồng Kông rất đắt đỏ nên khách sạn giá cũng khá là cao. Căn phòng mình ở thì rộng khoảng 22 m². Nhà mình thuê với giá khoảng gần 4 triệu một đêm. Tuy nhiên mình check thì thấy đầu tuần có vẻ giá cũng chỉ nhỉnh hơn 2 triệu thôi. Được cái là đi bộ từ đây ra trạm tàu điện hay là đường chính Nathan Road chỉ khoảng hơn 200 m. Và còn ngay gần cả đại lộ Ngôi Sao hoặc là các trung tâm thương mại lớn nữa. Đây là phòng của bọn mình ở Hồng Kông 3 đêm đầu tiên. Mình xác định là mọi thứ ở Hồng Kông nó rất là nhỏ nhá. Nhưng mà thật sự là cái khách sạn này thì mình thấy nó đủ rồi, thế là đủ rồi. Nó xinh xắn, nó có view thẳng xuống đây và mọi thứ đều tự động, rèm nó cũng tự động luôn mọi người. Wow. Thực ra lúc đầu thì bọn mình đặt một cái phòng khác và các bạn ý bảo là cái phòng đấy thì thật ra nó nhỏ hơn và các bạn ý upgrade cho bọn mình lên cái phòng này có một cái giường 2 mét. Cái giường này là 2 mét nha. Lúc đầu mình đặt là một cái phòng mà có 2 cái giường đơn, nhưng mà họ bảo là 2 giường đơn này nó cũng rất là bé và cái phòng này nó hẳn 2 mét ý, nên là 3 người nằm sẽ rất là thoải mái và hoàn toàn không mất phí. Ở Hồng Kông thì mọi thứ nó đều rất là bé á. Thế nên là hồi xưa mình đã từng ở một cái phòng mà nó bé xíu xíu ấy, còn bây giờ thì cái chỗ này mình cảm thấy vẫn rất là ưng. Nhà tắm cũng xinh xắn mọi người ạ. Có phòng tắm đứng
Ở Hồng Kông thì người ta không có cái vòi xịt đâu nha mọi người. Thế nên là ở khách sạn này có cái bồn cầu tự động này thật sự là một cái điều rất là tuyệt vời luôn. Và ánh sáng ở đây thì mình thấy cũng xinh nữa. Trời ơi, quay chụp đẹp quá. Với cả cái ánh sáng này đủ để mình trang điểm rất là thoải mái. Đây. Bây giờ thì chúng tôi đang trên đường để đi ra đại lộ ngôi sao, đại lộ danh vọng. Hồng Kông giờ này đang rất là mát nha mọi người. Lúc mình mới đến thì thấy nắng to, nhưng mà lúc đấy mình ở trong sân bay thì chưa cảm nhận rõ lắm nha. Ra ngoài này thì vừa có nắng mà vừa mát. Nói chung là rất là phê đó. Đặc sản rán giáo bằng tre này mọi người. Rồi lại phải vào 711 nha mọi người. Ôi vào là thấy mùi kiểu của Trung Quốc rồi, nhớ Trung Quốc ghê. Đi đâu bọn mình cũng phải vào 711 trước, cho xem kênh mình thì mọi người sẽ thấy. Thịt xiên à? Đấy, thịt xiên cả một cái bánh này. Ê, trông ngon nha. Ăn thử cái thì người ta, ông chồng tôi đã cắn một miếng rồi. Đây tất cả đều là thịt gà nhưng mà trông hơi nàn nha. Tôm Ngon mà. Ngon. Khách khô với mình, chồng mình thấy ngon. Nó có mùi hạt tiêu. Để ăn. Con. Lịch trình đầu tiên của nhà mình là tham quan đại lộ ngôi sao và ngắm cảnh dọc cảng Victoria luôn. Từ chỗ bọn mình ở đi bộ ra đây thì khoảng 800m, và với thời tiết mát mẻ như thế này thì đi bộ rất là chill. Đây rồi, đã đến cầu vượt để đi sang bên kia rồi. Sang đến bên kia chính là đại lộ danh vọng. Đứng từ trên cầu vượt quay sang này mọi người, đẹp quá. Ở Hồng Kông thì từ tháng 9 cho đến tháng 5 mọi người đến lúc nào cũng ổn, bởi vì thời tiết mát mẻ. Mùa đông thì tuy hơi lạnh nhưng mà cũng rất là ít mưa. Còn mùa hè từ tháng 6 cho đến tháng 8 thì sẽ rất là nóng ẩm và có thể vừa có mưa vừa có bão nữa. Nhà mình đi vào tháng 3, lúc này đã qua mùa cao điểm của Tết âm lịch. Thời tiết rất đẹp và mát mẻ, lại không quá đông đúc. Mình tìm được một chỗ rất là hay để ngắm hoàng hôn ra vịnh mà lại không bị đông. Chụp ảnh rất là đẹp ngay trong trung tâm thương mại K11 Musea. Mọi người đi theo mình nhé. Đầu tiên thì mọi người tìm cửa hàng YSL, và ngay bên cạnh đấy thì sẽ có cửa để đi vào trung tâm thương mại. Đi vào bên trong nhìn thấy Cartier thì rẽ trái nha. Đi thẳng khoảng vài chục mét thì nhìn về phía bên phải sẽ có lối rẽ để vào thang máy. Mọi người vào thang máy rồi lên tầng 6 và ra ngoài sân nhé. Mọi người đi vào cái thang máy đấy. Lên tầng 6 rồi mình đi ra nha. Đi ra khỏi thang máy thì rẽ phải luôn. Mọi người sẽ nhìn thấy cái dòng chữ này. Rồi, đi tiếp nào. Đi ra ngoài theo cái cửa xoay này nha mọi người. Rồi, mọi người ơi, chúng mình sẽ ngắm hoàng hôn ở đây. Mọi người cứ đi theo mình hướng dẫn, nó rất là đơn giản luôn ý. Và giờ thì mình sẽ chia sẻ tiếp về những khu nên ở bên đảo Hồng Kông. Ở Hồng Kông có hai phần đảo mà mọi người hay chọn để lưu trú, đó là bán đảo Cửu Long và đảo Hồng Kông. Mình sẽ nói về bán đảo Cửu Long trước nhá. Nếu mọi người hay xem phim TVB ngày xưa ấy, thì sẽ thấy những cái hình ảnh ở bên bán đảo Cửu Long rất là quen thuộc luôn. Nổi tiếng nhất và nhiều người chọn ở nhất có lẽ là khu Tiêm Sa Chủy, với trục đường chính là Nathan Road. Mọi người nên tìm chỗ ở quanh khu này bởi vì đi lại cực kỳ tiện, gần nhiều hàng quán ăn, gần trung tâm thương mại và những nơi nổi tiếng. Tiêm Sa Chủy thì cũng có vị trí gần với đảo Hồng Kông nhất. Phía trên Tiêm Sa Chủy là khu Jordan và tiếp theo là khu Vượng Giác với chợ Quý Ba rất là nổi tiếng ấy mọi người. Ở bên phía bán đảo Cửu Long thì mọi người sẽ có cảm giác hoài niệm, nhưng mà khi sang đến đảo Hồng Kông thì mọi người sẽ thấy là ở bên này cực kỳ sôi động với những tòa nhà chọc trời. Nó mang một cái dáng vẻ vừa hiện đại mà vừa đắt đỏ nữa. Vậy nên với những bạn mà thích sự náo nhiệt và nhiều năng lượng thì đảo Hồng Kông là một sự lựa chọn cực kỳ phù hợp. Những khu chính mà mọi người hay chọn ở bên này thì có khu Trung Hoàn, đây là khu trung tâm tài chính và có giá cả khá là đắt đỏ. Hai khu tiếp theo là Loan Tể và Vịnh Đồng La, vẫn rất là sầm uất với những trung tâm mua sắm nhưng mà giá cả thì lại nhẹ nhàng hơn. Ôi, buổi tối lạnh hơn mình nghĩ mọi người ạ. Buổi tối phải có áo khoác đấy, hoặc không thì phải có một cái cardigan dày một tí. Mình vẫn đang lang thang ở khu này và nó lạnh thật nha. Bây giờ là 8 giờ tối và nhà mình sẽ vào quán này để ăn. Có các loại mì lẩu ha, bánh dứa, nhiều món. Đây là mì kiểu tôm yum ấy mọi người, nhưng mà nó cay quá. Trẻ con thì ăn hơi khó nhưng mà cái vị thì cũng ok. Đây là cơm của mình, cơm trứng với thịt. Đây là mì xào thập cẩm của mình chứ. Có cả dạ dày sách, rồi có cả thịt nữa. Và họ cho mình một cái bát canh. Nhiều quá nhỉ? Mình nghĩ là mình sẽ một miếng gân siêu to khổng lồ. Cái này chắc cho bố.
Chắc cái topping này này nó ngon vì nó có vị ấy. Nhưng mà cái mì nó rất là nhạt, nó chẳng có vị gì cả. Mình nghĩ là mình sẽ ăn cái ba chỉ cái nước tương này. Hôm nay là ngày thứ hai nhà mình ở đây và bây giờ mới có bao nhiêu? 7:30 sáng thì bọn mình sẽ lên đường đi ra chỗ tàu điện Big Tram. Thấy bảo là nếu đi muộn một xíu đến giờ mọi người đi sẽ rất là đông. Mình còn định là 7:30 là mình có mặt ở cái chỗ Big Tram đấy rồi, nhưng mà nhà mình hơi lề bề nên là không kịp. 7:30 sáng vẫn rất là vắng nha mọi người. Kiểu bình thường cái con đường này rất là sôi động. Đây là con đường ngay ngoài khách sạn của mình. 7:30 sáng là cái lúc mà trời ơi đường vắng tanh luôn. Đây cũng là một cái trải nghiệm mà mình cảm thấy khá là thích ý. Sáng nay thì nhà mình mới đi mua thẻ Octopus. Đây là thẻ thanh toán điện tử đa năng phổ biến nhất tại Hồng Kông, cực kỳ tiện dụng khi đi các phương tiện công cộng và cũng có thể thanh toán tại các cửa hàng tiện lợi hoặc là siêu thị nữa. Có hai loại thẻ Octopus mà mình thấy khá là phổ biến. Đầu tiên chính là loại mà khách du lịch thường hay mua nhất, đó là Tourist Octopus. Mọi người có thể mua trước thẻ này qua Klook từ khi còn ở Việt Nam, có giá khoảng hơn 300.000 và sẽ có sẵn 50 đô Hồng Kông ở trong để mình tiêu. Hoặc sang bên này rồi thì có thể mua ở ngay sân bay hoặc là các ga tàu nhé. Loại thẻ thứ hai là loại thẻ mượn. Giá sẽ là 200 đô cho một người lớn. Trong đó có 50 đô đặt cọc và 150 đô để mình tiêu. Loại thẻ này thì không bán ở sân bay đâu mà mọi người bắt buộc phải mua ở các nhà ga. Vào ngày về thì mọi người hãy mang trả lại thẻ nhé. Người ta sẽ hoàn cho mình cái 50 đô cọc ban đầu. Nếu như mọi người ở Hồng Kông dưới 90 ngày ấy, thì sẽ bị mất khoảng mười mấy đô tiền phí thôi. Đối với trẻ em từ 3 đến 11 tuổi thì mọi người hãy mua thẻ trẻ em nhé. Vì trẻ em thì ban đầu mình chỉ cần đưa 100 đô thôi. Và khi sử dụng các phương tiện công cộng bằng thẻ này thì cũng sẽ được giá ưu đãi hơn. Mình thấy cả người trên 65 tuổi thì cũng sẽ được cái mức giá ưu đãi này. Vậy cho nên mình thấy là mọi người mua loại thẻ thông dụng này thì sẽ có lợi hơn là loại thẻ dành cho du khách. Và bắt buộc là mỗi người phải mua một thẻ thì mới sử dụng các phương tiện công cộng được nhá. Còn nếu muốn nạp thêm tiền vào thẻ thì mình chỉ cần đến các cửa hàng tiện lợi là được. Ở cái cửa ra ấy thì nó ghi là đi bộ thêm 1 cây nữa. Thế là mình ra cái cổng đấy rồi mình đi bắt Uber đi hết khoảng 150.000 nữa. Nhưng mà thế cho nhanh, trời ơi cố gắng dậy sớm mà cuối cùng giờ này vẫn chưa đến cái chỗ để đi lên tàu điện Big Tram luôn. Vé đi tàu điện và tham quan cho cả nhà thì nhà mình đã mua trước qua Klook. Tuy nhiên vấn đề xảy ra là bạn nhân viên thông báo rằng hôm nay bên họ không hoạt động và họ đã hướng dẫn tất cả các khách hàng lúc đấy cũng như nhà mình là hãy quay về nơi đã mua vé để được hoàn tiền. Họ đã kiểm tra vé của mình và bảo là nếu vẫn muốn đi thì phải mua lại vé để đi tham quan vào một ngày khác. Bởi vì trên website của The Big Tram thì họ thông báo là chỉ dừng hoạt động đến ngày 12 tháng 3 và Klook thì người ta cũng làm rất là chuẩn là người ta chặn đến đúng ngày đó không bán vé cho khách. Nhưng mà ngày 13 này thì mình cảm giác nó giống như là một ngày phát sinh ấy. Và khi mình về liên hệ với Klook thì họ báo là họ không hề có thông tin gì về việc The Big Tram không hoạt động cả. Kết quả thì họ đề xuất là hoàn lại xu cho nhà mình có giá trị tương đương với số tiền vé mình đã bỏ ra. Và gia đình mình đồng ý vì cũng hay đi du lịch và thường xuyên đặt vé qua đây. Nên lời khuyên của mình là nếu có vấn đề xảy ra thì mọi người hãy hỏi đầy đủ thông tin và quay lại toàn bộ quá trình đó để có bằng chứng nhé. Và nếu có thông báo đóng cửa để bảo trì hay là gì đấy thì tốt nhất mọi người nên đặt vé cách ra thêm một ngày nữa thì sẽ ổn hơn. Vì là mình đã lên lịch trình rất là chi tiết từ khi còn ở nhà để đi được nhiều nơi. Thế nên là sáng nay bị thay đổi thì nhà mình đã phải chuyển lịch trình của ngày khác sang. Thôi thì gọi là kiểu tìm điểm tích cực. Tìm điểm tích cực ở trong cái điều không may đó là chúng mình vẫn ra khỏi nhà đúng giờ. Còn nếu như mà lịch trình cho ngày mai có khi lại dậy muộn ý. Đẹp quá mọi người ơi, Hồng Kông sáng sớm này. Bọn mình đang ở trên một cái cầu vượt dành cho người đi bộ ấy. Trời ơi đẹp quá. Đi lang thang để tìm tàu điện. Cái cảnh ở bên này nó vừa kiểu núi đồi, xong rồi nó vừa có các tòa nhà chọc trời. Trời ơi các tòa nhà ở đây nó đẹp nữa chứ. Xong rồi vừa có nắng. Mà cái đường đi rằng kiểu nó sẽ nối nhau như này ấy. Nó sẽ có đường cho người đi bộ ấy. Nên là mình thấy rất là thích. Bọn mình quyết định là quay về bán đảo Cửu Long để đi ăn sáng và tham quan khu vực bên này trong ngày hôm nay. Cha Trang Theng là mô hình quán ăn bình dân nhưng rất là đặc trưng của Hồng Kông, với các món ăn được pha trộn giữa phương Tây và địa phương, ra đời từ khoảng những năm 1940-1950. Khi tìm hiểu về ẩm thực của Hồng Kông thì mọi người sẽ thấy là những quán Cha Trang Theng này rất là phổ biến. Và Cam Qua là một trong những quán khá nổi tiếng với mô hình này. Tiệm đã có mặt từ năm 1973 ở khu Vượng Giác. Mình xem review ở nhà thì thấy mọi người đến đây ăn rất hay phải xếp hàng. Nhưng may mắn là nhà mình đến nơi thì rất là đông nhưng mà lại có bàn luôn. Món bánh dứa này nổi tiếng này, bánh này nổi tiếng này. Cà pha luôn. Quán sáng truyền thống mọi người ạ. Bữa sáng ba đã rất là đông luôn. Thế bảo là cái bánh dứa này là cái bánh nổi tiếng này. Gọi là bánh vứa vì trong nó như thế này thôi chứ thật ra là bên trong nó là bơ sữa mọi người. Xê xê. Đây rồi, trà sữa, trà chanh. Trông nó rất là xinh. Rất là may là họ có cái bảng ấy mọi người, thế là mình chỉ. Đây cái bánh này, đây là cái bánh nổi tiếng ở đây nha. Còn đây là mình gọi thêm.
Ngạt à? Ngon. Ngon à? Nó không Thử trà sữa xem nào. Ngon hả? Ngon à? Thế con uống trà chanh đi. Cho mẹ ăn thử cái bánh dứa với. Người ta có bơ nhạt với cả một ít cái như kiểu là mứt đường à. Bơ ở bên trong nướng chảy với một ít đường hay sao ấy. Nhưng mà nó không ngọt đâu. Ở trên thì nó giòn giòn mà bên trong thì nó mềm. Ăn ok nha mọi người ơi. Ngon không con? Trà sữa rất đúng với mình. Nó không nhạt và nó không quá ngọt. ngon tức nhưng mà muốn rồi. Ngon nha mọi người ơi. Cái mùi trà nó rất là thơm. Trà chanh thì người ta có cho mấy lát chanh trong này ấy, nhưng mà nó không rõ vị lắm. Hay là do mình vừa uống trà sữa nhỉ? Vừa uống trà sữa xong rồi là bị mất vị trà chanh ấy, nhưng mà cái trà chanh này cũng ngon nha. Ở trên này người ta dưới một ít cái sữa đặc lên nữa, xong nó sẽ hơi kiểu nửa mặn nửa ngọt ngọt. Nhưng mà sự kết hợp này thì vẫn ok. Và cái bánh mì người ta rất là mềm, nhưng mà nó giòn giòn ở mấy cái bên ngoài. Ngon rồi. Ở trên tường sẽ có những cái món nổi tiếng này của người ta mọi người, nên là mọi người có thể gọi theo ấy. Để đi đến chỗ tiếp theo, Bọn mình nhìn cái tuyến đường mà ít phải đi bộ nhất thì sẽ là đi bằng xe buýt. Thế nên là bây giờ sẽ đứng ở trạm xe buýt để đợi xe tuyến số 27 đây mọi người. Đây, mọi người nhìn cái hình này là hình xe buýt nha. Mình đi bằng thẻ Octopus nha. Nên là mình sẽ đi lên thử tầng 2 tại vì bọn mình ít khi đi xe buýt. Tầng 2 xe buýt mọi người ơi, ngắm ở ngoài rất là đẹp nha. Ngắm ra ngoài thích hơn là ngồi tầng 1 nha mọi người. sau khi ăn xong thì nhà mình bắt xe buýt để đi đến khu nhà cầu vồng Choi Hung Estate. Mặc dù là đã đến cái khu chung cư này rồi nhưng mà mình đã không tìm hiểu trước cách đi, thế nên là để tìm được sân bóng cầu vồng thì mình đi rất là lòng vòng. Sân bóng thì nằm trên một bãi đỗ xe. Mọi người tìm thấy cái staircase số 3 hoặc là số 4 như hình thì đi cầu thang lên là được nhá. Mọi người có thể tìm trước cách đi ở trên TikTok nhá, người ta sẽ hướng dẫn cách đi nhanh hơn. Khu nhà cầu vồng này thì được hoàn thành vào những năm 1960, là một trong những khu nhà công cộng lâu đời và nổi tiếng nhất của Hồng Kông. Thực tế thì mọi người đến đây thường là để check-in chụp hình là chính, vì chỗ này thì cũng giống như một biểu tượng của Hồng Kông vậy. Nên nếu bạn nào đam mê chụp hình thì đây sẽ là một địa điểm lý tưởng. Vì không còn hoạt động gì khác ở đây nên nhà mình chỉ nán lại tầm 15 phút để chụp ảnh rồi đến địa điểm tiếp theo là Cửu Long Thành Trại. Là ở chỗ xe buýt người ta có cái mã QR này. Mọi người quay xong thì sẽ hiện ra thời gian mà cái chuyến mình sắp đến ý. Mình đi chuyến số 10 thì còn khoảng 7 phút nữa xe sẽ tới. Đây là khu Cửu Long Trại Thành ngày xưa và bây giờ người ta đã phá cái khu này đi và dựng thành công viên rồi mọi người ạ. Trời đẹp quá luôn. Nếu mọi người đã từng xem bộ phim Cửu Long Thành Trại Vây Thành ra mắt năm 2024 thì có thể mọi người sẽ thích được đến đây tham quan giống như vợ chồng mình. Nơi đây đã từng được biết đến là khu dân cư đông đúc và hỗn loạn nhất thế giới, hay còn gọi là khu ổ chuột ngoài vòng pháp luật, và được kiểm soát bởi các băng đảng xã hội đen. Đến đầu những năm 90 thì nơi này đã bị phá bỏ và được thay thế bằng công viên. Hiện tại thì họ đang có triển lãm tái dựng lại bối cảnh của khu thành trại ngày xưa ngay trong công viên luôn. Tuy nhiên là triển lãm sẽ chỉ diễn ra trong vòng 3 năm, từ 2025 đến 2028 thôi nha. Nên nếu mọi người đến Hồng Kông trong thời gian này thì hãy tranh thủ để qua đây nhé. Khu này được phục dựng lại rất là đẹp và giống những cái thước phim cũng như những hình ảnh mà mình đã từng được xem. Và mình đã đến khu thăm thủy bộ rồi, Sam Sui Po, nhưng mà không biết ăn gì ở đây nên là vào thử một cửa hàng ven đường. Bát ở đây khá to nên là hôm nay thì nhà mình rút kinh nghiệm là chỉ gọi một cái bát nhỏ thôi. Đây là cơm cà ri này. Đây ta sẽ có sợi phở hoặc là sợi mì thì mình chọn sợi mì. Thả to nhá. Nha đi thêm ngon không? Nồng canh nhưng mà ngon. Siêu ngon luôn. Có thịt bò này, lại có nội tạng này, có gân này. Gân này mình ráp thịt ráp khá là mềm. Thật ra nếu mà để so sánh quán này với cả quán hôm qua ăn thì mình thấy nó cũng ngon tương đương nhau. Giá ở đây thì sẽ rẻ hơn. Mọi người local, mọi người dân ăn rất là nhiều và mình thấy quán đang gần như là kín khoảng 80%. Bọn mình mua nước mía ở một quán ven đường trông rất là xinh nha. Nước mía thì nó vẫn là nước mía thôi mọi người, nhưng mà như kiểu bên mình thì sẽ cho một ít tắc vào ấy, cho một ít quất vào thì cảm giác là nó sẽ trung hòa cái vị ngọt này hơn. Ở đây thì nó là vị ngọt, may mà nó còn mát. Bọn mình đang trên đường đến một cái hồ nước ngầm mà cũ ở đây và phải leo dốc một đoạn nha mọi người, tơi tả luôn. Mọi người tìm theo tên mình để trên màn hình rồi nhập vào Google Maps là tìm được đường nhé. Đây có cái biển này mọi người ơi, thì mình đi theo nha. Đoạn này xác định leo thang nha mọi người ơi. Leo khá là dốc thẳng lên đây luôn. Đúng là cái tội ở nhà không đi tập thể dục đấy mà. Thở muối ngất luôn. Và mọi người lên đây thì nhớ mang theo nước nhá. Mình
Không có nước lọc mà mỗi chai nước mía giờ nó ngọt khó chịu quá. Vẫn chưa đến. Đây, cuối cùng thì cũng đến rồi. Vẫn lên trời. Lưu ý đây là một hồ chứa nước cũ nằm trên đồi, leo cũng rất là mệt. Thế nên trước khi quyết định đến, mọi người cân nhắc sức khỏe hoặc là gia đình có em bé nhỏ có lên được hay không nha. Hồ được hoàn thành vào năm 1904 và đến năm 1970 đã dừng hoạt động. Đến năm 2020 thì được phát hiện và là một công trình có kiến trúc rất là đẹp, mô phỏng kiến trúc La Mã cổ đại và đã được công nhận là di tích lịch sử cấp 1 của Hồng Kông. Nơi đây thì mở cửa hoàn toàn miễn phí nha mọi người. Nơi tiếp theo mà nhà mình muốn đến là siêu thị Welcome Hoài Niệm đang rất là hot. Nếu đến Hồng Kông thì mọi người sẽ hay nhìn thấy các siêu thị Welcome. Chữ Wow là có 2 chữ L chứ không phải người ta viết sai đâu mọi người. Đây là chuỗi siêu thị lâu đời nhất tại Hồng Kông với trang trí trông giống như của các thập niên trước nên trông rất hoài niệm. Và giá cả ở trong này thì thường sẽ mềm hơn ở các cửa hàng tiện lợi. Khá tiện là khi tìm đến siêu thị này thì mình mới biết là sở cảnh sát Yau Ma Tei cũng nằm ở đối diện. Đây cũng là một địa điểm được xếp hạng là tòa nhà lịch sử cấp 2 của Hồng Kông, được xây dựng vào năm 1922 và đã đóng cửa vào năm 2016. Giờ đây thì chỗ này thành nơi để mọi người ghé thăm và chụp hình. Ở bên trong thì có cả triển lãm và nơi để mua quà lưu niệm nha. Tối nay thì nhà mình đi bộ đến một nhà hàng chỉ cách khách sạn mình khoảng 300m. Mình thấy được review khá nhiều là người dân Hồng Kông rất thích ăn ở đây. Và kể cả là khách nước ngoài thì ai cũng khen là ngon ấy, nên là mình quyết tâm phải đến ăn bằng được. Dù là xếp hàng khá là lâu. Mọi người đến nơi sẽ thấy có rất nhiều người đang xếp hàng ở ngoài, nhưng mà hãy cứ đi thẳng vào trong hỏi để lấy số nhá. Sau đó hẵng quay ra ngoài để xếp hàng nha. Và trong lúc đợi thì mọi người có thể xem trước menu hoặc là xem review trước những món nên ăn nhá. Đợi hơn 1 tiếng thì nhà mình mới tới lượt. Mọi người có thể thấy đây là một nhà hàng rất rộng và mang đậm nét của Hồng Kông xưa. Vậy nhưng mà vẫn đông chật kín chỗ. Mình đọc trước thì thấy mọi người hay dặn là sang đây mà thấy có bình trà để sẵn ở trên bàn thì đừng uống, mà bình đấy thường để rửa thìa và đũa ấy. Tuy nhiên là mình đã hỏi anh nhân viên ở đây và anh ấy nói là cái bình trà ở đây thì có thể uống được nha mọi người. Thực sự là không bỏ công đợi bởi vì đồ ăn ở đây rất ngon mọi người ạ. Chỉ tiếc là nhà mình đi ít người nên không thể thử được nhiều món hơn. Cái bột tạt nhá, nó hăng hăng nhưng mà nó lại thơm, không được ra mà heo xào tạt rồi ạ, nhưng mà nó ngon nha. Wow, có sò điệp to hùng luôn. Đây, ăn hành mà cho hành mà sẽ thêm như lẽ một. Ngon lắm mọi người ơi, trời ơi, cái miếng này nó rất là thơm. Bánh mì tôm nấm truffle đây là một cái món nổi tiếng mà ai đến đây cũng phải ăn nha. Nó kiểu là bánh mì giòn ở dưới này, tôm trên cả tươi, xong rồi có cái mùi nấm truffle rất là thơm. Thế mình nghĩ cái món này ăn đầu tiên là có bởi vì nó hơi bị nhạt với cái món sò điệp vừa nãy. Ăn xong thì nhà mình lang thang nốt đến chợ Quý Bà cho tiêu rồi về ngủ. Bán đồ lưu niệm, hàng tạp hóa các thứ giống chợ đêm ở nhà mọi người. Trên Google ghi là 11h30 đọc, nhưng thật ra bây giờ 10h30 thì người ta đã cũng dọn hàng khá là nhiều rồi. Tổng kết thì hôm nay là một ngày gia đình mình đi bộ rất nhiều nhất trong cả lịch trình luôn. Hơn 18.000 bước chân chưa kể còn leo đồi nữa. Mình thấy là lịch trình này cũng hơi căng nên nếu mọi người có con nhỏ hoặc là muốn chill hơn thì cũng có thể giảm bớt một vài điểm. Vậy là tập 1 của chuyến đi Hồng Kông nhà mình đã kết thúc. Tập 2 mình sẽ tiếp tục chia sẻ những điều nên biết khi ở Hồng Kông nha. Hy vọng là mọi người sẽ đón xem tập tiếp theo.